Chào các bạn. Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi thứ 37. Buổi thứ 36 hôm trước thì mình đã kết thúc về vấn đề hướng dẫn làm vật liệu trong Enscape 4.1 rồi. Thì về vật liệu mình không có nói lại nữa. Bạn nào mà cần tìm hiểu về làm vật liệu trong Enscape thì cứ xem lại các cái video mình đã chia sẻ. Thì bắt đầu buổi hôm nay thì mình sẽ bước qua một cái vấn đề mới trong Enscape. Thì buổi 37 này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn, như mình đã nói lần trước là mình sẽ có một buổi hướng dẫn về làm cái Brosi trong cái mục Custom Asset của Enscape. Thì buổi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm Brosi trong cái mục Custom Asset nó như thế nào. Ví dụ ở đây này thì mình đã làm khoảng 900 cái model Brosi trong cái mục Custom Asset này. Toàn bộ là cái này là mình tự tạo, mình làm mình sử dụng. Cây trong Enscape nó không có đẹp lắm, cho nên mà để mà làm ngoại thất ổn thì các bạn nên làm những cái cây riêng cho mình trong cái mục Custom Asset này. Những cây này là làm từ file 3D Max trong bộ Matrix. Mình làm, mình thấy cái cây nào mà mình cảm thấy mình sử dụng nhiều thì mình nên làm để đẹp hơn. Còn bạn nào mà muốn làm thì có thể xem video này để biết được cái cách là mình làm một cái cây Custom Asset nó như thế nào, từ cái file 3D Max làm qua file su, từ file su làm được cái dạng Brosi này nó sẽ như thế nào. Những cái cây mà poly mà ít thì nó đơn giản, còn những cái cây mà nhiều poly thì các bạn cần phải cái máy nó mạnh một xíu, không thôi trong quá trình bạn xuất ra file nó cũng mất thời gian. Thì để làm ví dụ ở đây này, mình ví dụ ở đây là cái cây mình đang sử dụng cái cây này. Ví dụ bây giờ sau khi bạn làm ra như thế này rồi thì bạn chỉ cần kích vào nó, bạn lấy ra bạn sử dụng thôi. Bạn lấy ra, đợi một xíu, bạn lấy ra bạn sử dụng thôi. Một cái cây Custom Asset thì nó như thế này, như vậy. Ngoại thất thì nên sử dụng những cái cây Custom Asset đẹp hơn, chứ cây của Enscape mặc định thường nó mới đẹp, thường nó không có đẹp. Bạn nào muốn làm ngoại thất đẹp thì nên sử dụng cái cây mà mình tạo những cái cây này. Tạo những cái cây này, rất là nhiều cây đủ cho các bạn làm về ngoại thất. Mà thấy không, màu sắc này, rồi độ bóng này, độ nổi khối này của thân cây này rất là đẹp. Các bạn nên làm để các bạn sử dụng. Các bạn nên làm, các bạn sử dụng. Cỡ trong Enscape thì nó không có đẹp lắm đâu, cho nên các bạn đừng có quan tâm. Mình làm ở vị trí xa rồi thì được, không có vấn đề gì. Còn cận cảnh thì nên làm sử dụng cái cỏ của sử dụng cái cỏ của mặc định, cái của Brosi này thì bằng rải scatter đẹp hơn. Mình khuyên nên vậy. Nếu mà cận cảnh thì nên sử dụng cái cỏ rải của Brosi này. Rồi bây giờ cái đây là mình lấy ví dụ cho các bạn xem được một cái cây Custom Asset thì nó như thế nào thôi. Để làm nó như thế nào thì mình sẽ hướng dẫn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn. Rồi ở đây thì mình có một cái cây. Cái đây là cái cây cỏ này, nó có bông này. Thì bây giờ cái cây này là định dạng của nó là 3D Max. Đây là cái file Max của nó này. Đây là cái bộ map lá đi kèm của nó này. Đây là cái hình ảnh preview của nó này. Thì một cái bộ cây của mình bình thường mình từ file 3D Max bạn có là chỉ có cái file 3D Max và những cái map lá đi kèm nó và cái ảnh preview. Bạn chỉ có nhiêu đấy thôi. Bạn nên nhớ là những cái map lá này thì bạn phải giảm dung lượng của nó đi nha. Tại vì đa phần những cái map lá này dung lượng của nó rất là lớn. Ví dụ những cái map lá này 4K
có thể hơn 4K hoặc là 2K. Cây mà nhìn từ xa cho nên map lá bạn nên chuyển về thấp thôi. Bạn chuyển về 1K hoặc là 500 x 500 hay là 700 x 700 megapixel là được rồi. Tầm đó là được rồi, nó không cần phải zoom cận cảnh lắm đâu. Tại vì lá cây nó cũng nhỏ lắm, cho nên mà thường mình chuyển về 1K nhân một ảnh 1K hết rồi. Muốn chuyển những cái ảnh này về 1K thì bạn sử dụng chuyển giảm dung lượng ảnh hàng loạt bằng Photoshop. Nó rất là đơn giản. Bạn có thể lên mạng bạn gõ YouTube đó là có rất là nhiều clip hướng dẫn nó chỉ cái tính năng giảm dung lượng ảnh hàng loạt của Photoshop. Mình không có nói vấn đề đó ở đây, nó rất là đơn giản, cho nên các bạn nào mà không biết có thể tìm hiểu. Thì sau khi bạn mở cái file Betamax lên á, rồi bạn kéo thả nó vào, bạn kéo cái file mask này vào trong cái file Betamax của bạn, thì nó sẽ được một cái file model như thế này. Bạn nên cài Betamax nếu như mà bạn muốn chuyển những cái file mà từ file mask qua file su, rồi từ file su qua file custom asset, thì chắc chắn là bạn phải có Betamax rồi. Không có thì làm sao bạn chuyển được. Sau khi bạn đưa cái file Betamax mình vào file mask á, thì nó sẽ hiện ra một cái model. Nếu như mà nó chưa có nhận cái map lá, bạn nên chuyển nó về góc tọa độ. Bạn chuyển cái này về 000 nha. Bạn nhấp vào cái model, bạn chuyển nó về 00 để về góc tọa độ luôn. Sau đó là bạn, nếu cái cây của bạn mà nó không có map lá, nó chưa nhận map lá, hay là nó mất cái đường dẫn map lá, thì bạn nhấn tổ hợp phím Shift T thì nó sẽ hiện ra cái bảng này. Bạn nhấp vô cái này, nhấp vô cái refresh lại này. Sau đó là bạn chọn vào nó, bạn chọn hết tất cả những cái map lá này, bạn click chuột phải, bạn nhấn chữ cài đặt lại cái đường dẫn này. Thì nó sẽ hiện ra một cái mục này. Bạn nhấp vào cái này thì bạn tìm đúng cái mục mà chứa cái map lá của bạn. Những cái map lá của bạn, lá thân cây này, rồi bạn nhấn sử dụng cái đường dẫn này. Rồi bạn nhấn OK thì nó sẽ nhận. Lúc đầu nếu như mà cái map lá của bạn nó không có nhận thì nó chỉ hiện chữ là lỗi này, mất cái đường dẫn này, missing. Sau khi mà bạn tìm cho nó, bạn load cho nó lại cái đường dẫn thì nó sẽ hiện cái chữ OK hết, có nghĩa là map lá nó được nhận hết rồi này. Map lá nó nhận hết rồi. Thì vậy, đơn giản vậy thôi. Bạn nhấn tổ hợp phím Shift T, nó mở cái này lên, sau đó bạn nhấp vào cái nút này, nó hiện ra cái danh sách cái map lá của cái model này. Sau đó bạn chọn hết. Bạn nhấn vào chữ set pattern này. Rồi bạn chọn lại cái đường dẫn cho nó. Vậy thôi, đơn giản chỉ có vậy. Bạn nhấn OK là nó sẽ nhận. Nếu mà những cái map lá bạn có đủ hết thì nó sẽ hiện chữ OK hết là xong. Tắt cái này đi. Rồi, vậy là xong nha. Import model vào, sau đó là đưa nó về góc tọa độ, rồi sau đó là load lại cái đường dẫn map lá cho nó, để nó nhận cái map lá, nó không có mất cái đường dẫn nữa. Không có mất đường dẫn nữa. Rồi sau đó là bạn xuất nó ra, bạn nhấn cái chữ export bạn xuất nó ra. Thì đây là mình xuất ra rồi. Mình xuất ra rồi, nó xuất ra nhanh lắm. Đây là xuất ra rồi, mình xuất ra được một cái file với cái đuôi là FBX. Xuất ra cái đuôi là FBX nha. Cái tên là giữ nguyên cái tên của nó luôn. Cái file FBX đó thì nó có cái hiển thị như thế này. Rồi OK. Sau khi mình xuất ra rồi thì nó sẽ có được cái file này. Là có được cái file này. Rồi, cái bước đầu tiên là mình nói với các bạn là mình sử dụng cái file, cái công cụ là cái phần mềm Betamax để mình xuất ra được cái file FBX này từ cái file mask. Rồi, đơn giản vậy thôi là được cái file này rồi nha. Rồi sau khi bạn chuyển cái file FBX này xuất cái file FBX này từ file Betamax rồi, cái việc tiếp theo của mình việc cần làm tiếp theo đó là mình chuyển cái file FBX này về file SketchUp. Để mà chuyển file FBX về file SketchUp thì chúng ta sử dụng một cái phần mềm trung gian, đó là phần mềm Transmute. Phần mềm này thì bạn có thể tải về và cài đặt. Ở trên mạng người ta chia sẻ cũng rất là nhiều, các bạn hãy tải về và cài đặt, cũng đơn giản không có gì mà phần mềm này không có nặng, nó rất là nhẹ. Rồi sau khi bạn cài phần mềm Transmute vào thì bây giờ bạn cần chuyển cái file FBX này về file SketchUp như thế nào. Thì mình kéo cái file này
thả vào trong phần mềm trên Smooth thôi. Sau khi mà bạn kéo vào thì nó sẽ có một cái giao diện hiển thị như thế này. Giao diện hiển thị như thế này. Đầu tiên là cái model này bạn cần chuyển nó về trục Y này, cộng Y. Rồi bạn nhìn so với cái model người này nó to, có nghĩa là kích cỡ của nó đang to quá. Mình phải cần đưa nó về đúng cái kích cỡ của cái model của nó. Cái này mình coi trên ảnh review nó chỉ có cao khoảng cỡ 40 phân thôi. Thì bây giờ mình lựa chọn cho nó. Thì trong ba cái này thì mình chọn cái mm, cm hay là mét đều được. Bạn chọn cái nào miễn sao bạn thấy cái model của nó tương thích với kích thước mà review thôi. Ví dụ mình chuyển về, mình chọn cho nó đơn vị là mm này. Rồi ok. Đơn vị mm là mình thấy so với cái hình người nó là đúng rồi đấy. Còn nếu mà cảm thấy cái mm nó nhỏ quá thì bạn chọn cái cm, miễn sao mà bạn so sánh giữa hai cái model của mình với cái hình người nó hợp lý là được. Cho nên tại sao cái phần mềm trên Smooth nó giữ cái hình người này để cho các bạn cũng như mình là dễ cái đối chiếu, dễ so sánh cái kích thước thực tế của nó như thế nào. Mình nói lại, cái đơn vị này là mm hoặc là cm, đa phần là mm hoặc là cm. Đa phần là hai cái đơn vị này, bạn chọn cái nào cũng được, đối chiếu với hình người này là được. Ok. Rồi đầu tiên là chuyển nó về cái mục cái trục Y, sau đó là chọn cái đơn vị cho nó, so sánh cái đơn vị, cái kích cỡ của nó hợp lý là rồi xong. Cái này thì một là mình chọn cái default, hai là mình chọn cái bottom center này. Mình chọn hai cái này. Từ những cái cây lớn thì mình chọn cái bottom center, bởi vì cái thân cây của nó đặt ở ngay cái góc tọa độ. Còn ví dụ như cái này mình chọn ở bottom center, bạn thấy không, nó nhảy lên không? Tại vì nó lấy cái điểm thấp nhất là cái lá này nó chạm này. Thì bạn để ý cái chỗ này, nếu như những cái model cây thì mình chọn default để cho nó đưa về cái góc của cái bụi cỏ, nó sẽ nằm ở ngay nó đặt trên cái mặt đất. Còn nếu bạn chọn cái bottom center này, nó sẽ lấy cái điểm thấp nhất để nó đặt. Lưu ý cái chỗ này nha các bạn, lưu ý cái chỗ này. Chọn sao cho đúng, một là cái default, hai là cái bottom center. Rồi cái bước tiếp theo mà cần quan tâm ở cái mục geometry này đó là cái giảm lưới. Bạn để ý này, cái triangle này là cái lưới. Ở đây cái model mình là nó 43.566.000 lưới này, lưới tam giác Thì nếu mà bạn muốn giảm cái lưới này thì bạn dùng cái thông số chỗ này. Hiện tại là không, có nghĩa là nó không có giảm phần trăm nào. Nếu như bạn chọn 50% thì nó sẽ giảm đi còn có 22.000 lưới thôi. Nhưng mà cái model này nó không có nặng lắm, nó chỉ có 43.000 cho nên các bạn đừng có giảm. Mình thì thông thường những cái model nào mà tầm 300.000 đổ lên thì mình mới giảm. Có những cái model nó lên tới 2-3 triệu poly bên mát lận, hoặc là 2-3 triệu cái lưới lận. 2-3 triệu lưới thì những cái model rất là lớn. Model là những cái máy mạnh thì mới có thể sử dụng được, chứ còn mình thì đa phần những cái model tầm 1,5 triệu đổ lại thôi, chứ còn hơn nữa thì mình ít có khi nào mình dùng lắm, nó quá nặng. Dùng cho máy mà nó cũng nặng theo luôn. Cho nên là những cái model nào mà tầm 300-400 ngàn đổ lên thì bạn mới giảm cái lưới. Còn là những model nào 100-200 nghìn thì tốt nhất là bạn có thể giảm ít thôi, 20%, 25% cũng được. Nếu mà bạn giảm tầm 40% đổ lại thì cái cây của bạn nó vẫn còn nhìn ổn, nhưng mà tầm khoảng 60-70% thì những cái cây bắt đầu là nó mất lưới quá nhiều. Thành ra cái lá của nó nhìn nó không còn cái diện cong nữa, nó chỉ còn cái diện thẳng thôi, thì nhìn cận cảnh thì nó không có tốt. Cho nên những cái cây nào mà ở xa, ví dụ cây cao là vậy thì bạn giảm lưới tầm 60, 65, 70 cũng được. Tại vì ở xa mà mình không có nhìn cận cảnh, cho nên là mình không có thấy trực cận cảnh cái lá. Còn cái cây nào ở gần như cây bụi hoặc là những cây cận cảnh thì tốt nhất bạn không có nên giảm, hoặc là giảm ít thôi, tầm 30-40 đổ lại. Cái này là mình khuyến khích nha các bạn. Còn tùy vào các bạn mấy như thế nào các bạn sử dụng thôi. Chứ ý mình nói vậy, tầm model mà tầm 300-400 đổ, 30.000 đổ lên thì mình mới giảm. Còn lại 100-200 thì mình thường là mình giữ mặc định không có giảm, để cho cây của mình nó đẹp hơn. Rồi xong. Vậy là xong cái mục
geometry nha. Bây giờ tới cái mục vật liệu này. Hiện tại mình xuất á, khi mà file 3D Max á, mình đã load cái đường dẫn vật liệu rồi, nó nhận rồi, nhưng mà khi mình xuất qua cái file FBX này á thì nó vẫn mất. Tùy, có những file mình xuất ra cái định dạng FBX á, nó vẫn giữ được, nhưng mà có một số cây á, thì nó lại mất. Nếu mà nó mất á, nếu mà nó vẫn giữ á, thì ok, mình sử dụng, mình xuất trực tiếp qua Facial SketchUp luôn. Còn nếu như mà nó mất như cái file này á, thì mình phải dẫn lại cái đường dẫn cho nó. Thì bạn để ý này, nó có cái phần Translucent này, thì những cái gì mà xuyên sáng thì nó mới có, nó sẽ có hiện cái dòng chữ này. Thì ở một cái cây á, thường là lá này, hoa này thì nó xuyên sáng thôi, còn lại thân, cành, nhánh á, thì thường là nó không có cái Translucent. Cho nên bạn nhìn vào thì bạn sẽ biết trong hai cái này sẽ có một cái lá và một cái hoa, còn cái này là cái nhánh của cái hoa này đó, hoặc là cái thân cây. Nếu như ở những cái model cây khác thì bây giờ để mà biết cái nào cái lá, cái nào cái hoa, để mình chọn cái map cho nó thì bạn dùng cái bút này bạn nhấp vào đó, thì cái này là cái lá này, thì bạn chọn cho nó cái lá thôi. Trong ở đây bạn sẽ thấy nó có cái map albedo và cái map translucent đó. Những cái map này thì đa phần bên khi mà xuyên sáng thì nó sẽ sử dụng cái map này để nó hiển thị cái lá của mình nó có những cái gân đẹp hơn. Cái này thì V-Ray nó sử dụng được, chứ còn bên Sketch Enscape thì mình không có sử dụng cái map này. Thường là mình sử dụng cái map này, cho nên mình nhấp chọn cái map này. Rồi sau khi mình nhấp chọn vào thì nó vẫn giữ cái UV cho mình nha các bạn. Khi mình xuất qua file FBX từ 3D Max thì nó vẫn giữ cái UV. Sau khi bạn import cái map lá này vào rồi cái thứ hai bạn cần là import cái map opacity đó. Bạn import vào thì nó sẽ bỏ đi những cái phần mà không cần thiết của cái lá thôi. Đây là cái lá, tới cái hoa chắc chắn là cái hoa rồi đó. Bạn chọn cái hoa này đó, là bạn chọn tiếp là cái map này. Rồi đơn giản vậy, xong lá hoa. Tiếp theo là gì? Bạn chọn cái thân cây cho nó, cái nhánh hoa cho nó. Rồi xong, mình chỉ chọn những cái map cơ bản thôi. Còn khi mà qua SketchUp chúng ta sẽ làm kỹ hơn. Rồi, vậy là xong cái cây rồi. Còn nếu mà có những cái cây mà thân cây đồ đó thì bạn cứ dùng cái bút này, bạn chấm vào, rồi bạn lựa chọn cái map đúng cho nó là được. Nó không có gì phức tạp, nó chỉ có lá, hoa, thân cây, nhánh cây rồi xong rồi. Nó chỉ có nhiêu đấy thôi. Cho nên các bạn làm 1-2 cây các bạn quen thì các bạn sẽ biết đó. Rồi đó, vậy thôi là xong với cây thôi. Cây này thì nó lưới ít, mình không có giảm. Rồi xong bây giờ mình xuất qua SketchUp thôi. Xuất thì bạn nhấp vô cái này là sau cái cạnh này đó, mình không cần thiết, nó nặng thêm. Rồi cái này mình bạn để ý nha, nhớ là cái mục geometry này nha, nhớ là cái mục giảm lưới nha. Nếu như cái cây mình lưới quá nhiều. Rồi mình xuất ra bình thường thôi, mình nhấp vào cái công cụ này, trên smooth này. Rồi cái tên ở đây, cái đường dẫn nó ở trong mục này luôn, mình xuất ra. Rồi khi mình xuất ra nó sẽ có cái file SketchUp đây. Rồi vậy là xong cái bước thứ hai nha các bạn. Là ra được cái file SketchUp rồi. Rồi sau khi mà bạn xuất ra cái file SketchUp rồi dùng trên smooth xuất ra rồi thì bạn sẽ có cái file này. Bạn có được cái file SketchUp này, bạn mở cái file SketchUp này lên. Thì sau khi bạn mở lên thì bạn hãy xóa hết những cái dư thừa của nó đi đó. Bạn xóa hết những dư thừa của nó đi. Sau đó là bạn group lại, bạn chọn hết này đó, bạn chọn hết, bạn group lại. Bạn group lại. Có nhiều cách làm có những bạn làm là gì? Bạn xuất cái thân cây riêng, cái lá riêng để giữ được cái định dạng khác nhau. Nhưng mà cái đó thì mình không có làm. Các bạn nào muốn làm thì bạn nào hãy tìm hiểu thêm, tùy. Để mà khi mà mình cái dạng proxy hiển thị bên SketchUp nó dễ hơn thì cái đó cũng được. Có nhiều cách khác nhau có nhiều cách khác nhau, nhưng mà khi các bạn làm một cách đi rồi các bạn sẽ hiểu được những cái cách mà người ta làm những cái cách khác. Thì ở đây thì mình xuất hết, mình group hết toàn bộ luôn. Mình xuất qua cái định dạng FX một lần. FX một lần có nghĩa là mình sẽ tiếp tục, bây giờ mình xuất ra cái file FBX. Xuất ra cái file FBX. Sau khi mà mình group xong rồi nha, bạn hãy xuất cái file nó ra FBX. Bạn vào file này, xuất này, 3D model này đó, 3D model này, thì mình sẽ xuất ra cái file này, định dạng của nó FBX. Thì bạn sẽ tìm một cái thư mục bạn lưu trữ lại. Cái file này nó sẽ khác cái file FBX này là gì
là gì? Thứ nhất là cái file này nó đã được định dạng hết vật liệu, nó đã lót lại hết đường dẫn là một. Cái thứ hai nữa, khi bạn giảm lưới, có nghĩa là khi bạn dùng trên Switch bạn giảm lưới, bạn xuất ra lại SketchUp sau đó từ SketchUp bạn xuất ra lại một cái file này thì nó sẽ nhẹ hơn rất là nhiều so với cái size gốc ban đầu. Ví dụ cái file ban đầu của bạn là 1 triệu poly, nhưng mà khi mình dùng trên Smooth mình giảm lưới xong xuôi rồi mình bật nó lên bằng SketchUp, mình xuất ra một cái file FBX khác thì nó còn ví dụ như 400.000 poly, nó nhẹ hơn rất là nhiều. Thì đây là cái mà cách cho nên tại sao mình phải xuất lại một cái file FBX này. File này thì nó sẽ được đầy đủ map vật liệu rồi nè, nó có thể giảm lưới này thông qua trên Smooth. Thì sau khi mà bạn group xong thì bạn xuất nó ra thành một cái file FBX. Bạn xuất ra cái này là mình xuất rồi nha, cái này mình xuất rồi. Sau khi bạn xuất xong xuôi rồi đó, bạn xuất ra cái file, cái tên nó bạn lưu ra một cái thư mục rồi đó, bạn lưu ra một cái thư mục FBX đi. Rồi mình xuất rồi, ví dụ ở đây là mình xuất ra một cái file FBX rồi. Xong xuôi rồi, bây giờ mình phải xuất cái dạng proxy hiển thị của nó. Mình dùng cái công cụ V-Ray. Bạn dùng cái công cụ V-Ray này, V-Ray Export Proxy này, mình nhấp vô cái công cụ này, bạn chọn nha, bạn nhớ là group thành một cái nha, bạn chọn. Sau khi bạn nhấp vào thì nó sẽ hiện cái cửa sổ này lên, có hai cái mà mình cần làm. Một là bạn nhấp vào cái đường dẫn này, bạn chọn vào cái đường dẫn cho nó. Thì bạn có thể lưu trong cái mục nào cũng được. Bạn lưu trong cái mục nào cũng được. Ví dụ như mình lưu trong cái mục 15135 này đi. Rồi thì bạn mở cái thư mục chứa của nó lên, bạn lưu vào, nó sẽ tạo ra một cái file VRMesh này. Thì bạn lưu vào cái mục này luôn đi. Bạn lưu vào cái mục này, bạn nhấn Save thì nó sẽ lưu vào cái mục này. Ví dụ mình lưu vào, ở đây là nó ghi trùng rồi này, lưu vào thì bạn, nếu mà cái này mình xuất rồi, mình lưu rồi, cho nên nó sẽ ghi là ra cái file như vậy. Sau khi bạn chọn cái thư mục đó xong, bạn nhấp vào đây, bạn chọn cái phase skipping này, phase skipping. Rồi ví dụ để mình xuất nó ra nha, ví dụ mình lưu cái này là 11 đi, 11 đi, rồi cái tên khác đi cho nó dễ. Sau đó bạn chọn cái phase skipping. Còn cái này là cái giảm đi, nếu bạn muốn nó nhẹ bớt thì bạn có thể giảm bằng cái này cũng được, nhưng mà cái file của mình nó không có nặng lắm cho nên mình không có dùng cái giảm bề mặt này. Sau khi bạn xuất này, bạn xuất ra, đợi xíu nó xuất ra, nhớ là dùng chọn có nhiều cái định dạng, có nhiều cái định dạng đây nha các bạn. Mình thì thường mình chọn cái này là cái dạng cục bong cái này là dạng vector. Thường là mình chọn cái này, nó giống như là bên V-Ray xuất cái hình dáng proxy. Cái này là cái hình ảnh sẽ là hiển thị bên SketchUp nè, cái này là hình ảnh hiển thị bên SketchUp. Thường là mình chọn cái phase skipping này để nó hiển thị giống như cái dạng proxy trong SketchUp trong V-Ray. Thì sau khi bạn xuất xong nó ra một cái file hiển thị bên SketchUp này, nhẹ như thế này thôi. Sau khi mà bạn xuất bạn dùng proxy của V-Ray rồi đó, bạn xuất proxy của đây nè, bạn chọn nó tiếp, bạn tiếp tục bạn export ra. Ở đây mình export này, nó vẫn là file FBX, nó vẫn là cái file FBX. Thì mình phải cần hai cái file này. Cái file này là cái file bạn đặt cho nó thêm chữ B thôi, đem chữ B để cho nó khác cái file này. Thì bạn xuất ra export bình thường. Có nghĩa là gì? Từ file SketchUp bạn chọn model, bạn xuất ra được cái file này là 1. Sau đó bạn dùng công cụ proxy của V-Ray, bạn xuất ra được cái file này là 2. Hai cái file này để làm cái gì thì chút nữa mình sẽ nói trong cái custom asset. Mình sau khi mình xuất ra được hai cái file này rồi là xong cái bước đầu tiên của khi mà làm custom asset. Đặt tên khác nhau một xíu, thêm một chữ B proxy chẳng hạn. Bạn nhớ là phải cài V-Ray thì nó mới có cái công cụ này. Rồi ok, mình xuất ra bình thường, cái này là mình xuất rồi nha. Rồi cái dạng này là dạng hiển thị, nó nhẹ ở bên SketchUp. Rồi sau khi bạn xuất hai cái file, một cái file là xuất trực tiếp từ SketchUp, từ cái model SketchUp, một cái file là khi mà chúng ta chuyển nó về cái định dạng proxy bằng công cụ của V-Ray, rồi chúng ta xuất ra được hai cái file này.
Cái tên hai cái file này á, thì chúng ta đặt khác nhau á, có thêm chữ B. Các bạn nhớ để ý cái chỗ này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đưa nó vào trong cái bộ sưu tập custom asset như thế nào để sau này chúng ta sử dụng. Chúng ta bật cái công cụ này lên, cái Enscape Asset Library lên. Sau khi chúng ta bật nó lên rồi vì chúng ta chọn cái mục cái bộ sưu tập nó nằm ở cái mục nào, thì cái này á, là 135, thì mình đưa nó về cái thư mục 135 này. Mình mở nó lên, sau đó mình nhấp vào cái công cụ thêm này, tạo thêm này, new này, chúng ta nhấp vào. Chúng ta nhấp vào. Bạn nhớ là những cái thư mục chứa này là chúng ta phải tạo trên một cái thư mục chứa cho nó nha. Ở trên một cái ổ cứng ở trong máy. Thì sau này chúng ta đã tạo một cái thư mục chứa rồi á, thì chúng ta cứ vậy mà chúng ta tạo thì nó sẽ tự lưu vào trong đó thôi. Cái này thì ở cái video mà cái giới thiệu về cái Enscape Asset á, thì mình đã nói rồi. Thì sau khi bạn mở nó lên á, nó sẽ có một cái giao diện cái editor asset này đây. Thì đầu tiên á, bạn cần import cái file FBX đó vào. Bạn mở lên á, thì nó có hai file. Bạn import cái file mà mình xuất bằng cái SketchUp á, cái file mà chưa proxy á, bạn mở nó lên. Thì sau khi bạn mở nó lên á, thì nó sẽ hiển thị ở bên này. Đây là cái hình ảnh preview. Cái bước tiếp theo là chúng ta cần chọn cho nó cái bộ sưu tập cho nó ở vol 135, thì chúng ta chọn nó đúng cái vol 135. Cái miêu tả này bỏ qua luôn đi. Cái tên này thì mình giữ nguyên cũng được, không có vấn đề gì. Ở bên cái giao diện này á, nó có nút số 2, mình hay dùng số 2 và số 5. Số 2 là nhìn theo phương trước nhìn tới, số 5 là trên nhìn xuống. Ở trên nhìn xuống đối với những cái model mà dạng thảm cỏ thì bạn muốn nó hiển thị ở trên nhìn xuống thì bạn nhấn số 5. Còn không thì thôi, đa phần cây là mình cho nó số 2. Rồi là nó nhìn ở trước nhìn tới. Rồi bạn nhấn số 2. Bước tiếp theo là bạn đưa nó về đúng cái đơn vị. Ở đây này nó tới là trục Z nè, tới 425 m. Hồi nãy cái model này nó rất là nhỏ, nó tầm khoảng cỡ 40 phân thôi. Thì cái này thì mình phải chia cho nó thêm 1000 nữa. Đơn vị của mình đang là mm mà, mình chia nó thêm 1000 nữa là nó tầm khoảng 0,4 m. Thì bây giờ bạn nhập này, bạn nhấp vô, bạn nhập 0 chấm, rồi bạn xóa cái dấu chấm này đi. Là tất cả những trục X trục Y nó sẽ nhảy theo, tự động nhảy theo. Sau khi bạn nhập vào xong xuôi đó, bạn chuyển nó về đúng cái đơn vị là 0,4 m rồi nè. Cái này thì bạn tự nhìn, bạn tự nhận biết thôi. Cây cao thì thường 12, 13, 15 m. Còn những cây bụi như thế này thì nó ở dưới chân thấp này 0,4 m là đúng rồi. Thì mình nhập nó 0,4 m. Sau khi mà bạn nhập 0,4 m thì cái này nó mất đi rồi, tại vì nó thu nhỏ lại. Bây giờ để hiện cái này lại, bạn nhấp vô màn hình này, bạn nhấn số 2, rồi nó tự zoom lại. Rồi là xong. Chọn cho nó đơn vị, chọn cho nó cái bộ sưu tập nó nằm ở trong cái bộ sưu tập nào. Rồi bây giờ còn lại là bây giờ hiện tại những cái map này nó đã mất rồi. Bây giờ mình phải import nó vào lại. Thì đầu tiên bạn thấy không? Ví dụ mình nhấp vô này nè, nó ghi là flow này, cái này là hoa. Hoa. Khi mà bạn nhấp vào cái đầu tiên bạn chọn cho nó là double side, có nghĩa là nó sẽ hai mặt. Khi nó hiển thị trên cái ảnh này nó sẽ hiển thị, nó sẽ tự động nó tự động nó UV trên cả hai mặt của cái diện của cái cánh hoa. Thì bạn đối với cái translucent, những cái map mà translucent thì bạn nên tích vào cái này. Một là tích vào cái này để cho nó hiển thị trên dưới hay là bên trái phải của cái diện mà cái cánh hoa. Sau đó bạn chọn cho nó về cái hoa là phải chọn cho nó xuyên sáng. Vật liệu lá cây này, sau đó là bạn chọn cho nó cái map Rapido này, bạn nhấp vào 135 bạn lưu hồi nãy. Rồi bây giờ bạn chọn cho nó cái map lá cây, cái bộ map mà đi kèm với cái file Pademat. Rồi đây là cái đầu tiên. Sau khi bạn chọn cái map lá cây, bước tiếp theo bạn cần chọn là chọn cho nó cái map normal, bạn đưa nó về 100. Bạn đưa nó về 100. Cái map phản xạ bạn sử dụng cái map của nó cũng được, không có gì cả. Nhưng mà để mà cho nhanh thường mình chọn cho nó 50 hoặc là 55 thôi là được rồi. Cái độ bóng tầm đó là được. Quan trọng nhất là cái map trên Transparency này thì bạn phải chọn đúng cho nó cái map Opacity. Cái này là cái map lá hoa, là đặc biệt là phải lưu ý cái chỗ này, không được thiếu cái map này.
Tại vì bạn thiếu cái map này á, là nó sẽ không đục bỏ cái phần thừa của cái lá cây hay là cái hoa đâu. Vậy là xong cái hoa nha. Cái tiếp theo này, bạn nhấp, bạn rê chuột vào đây nó sẽ hiện leaf này, leaf là lá này. Bạn nhấp vào, bạn cũng chọn cái nó là two size, double size. Bạn chọn cho nó đúng vào cái map lá cây xuyên sáng. Rồi tương tự bạn chọn cho nó cái map lá cây này. Cái map này thì ở bên đây nha, chứ còn cái phần Enscape thì mình hầu như không có sử dụng cái này. Nếu như cái map lá cây này mà nó đậm quá, nó nhạt quá, bạn có sẽ sử dụng Photoshop. Bạn tăng giảm cái màu của nó đều được. Bạn tăng giảm, một là bạn tăng giảm bằng Photoshop, bạn can thiệp cái màu của nó. Ví dụ màu xanh bạn thích, bạn chuyển về màu xanh đậm hơn, hay là màu vàng hơn, hay là màu úa gì cũng được, tùy bạn. Nếu bạn nào rảnh có thời gian thì có thể làm, còn không thì thôi. Sau khi bạn nhấp chọn nó này, hoặc là có thể bạn giảm cái màu nó bằng cái này, bạn giảm nó màu bằng cái này, hoặc là bạn pha cho nó cái màu nó bằng cái này cũng được, đều được hết nha các bạn. Đều được hết. Bạn có thể kiểm tra bằng cách là cho nó hiển thị ở bên SketchUp á, bạn hiển thị, bạn review bên Enscape, màn hình Enscape rồi bạn test. Nhưng mà bạn nào mà rảnh có thời gian muốn chỉnh cái màu lá cây á, thì cứ can thiệp, còn không thì thôi sử dụng màu mặc định cũng được. Mình thì mình không chỉnh nhiều lắm, chủ yếu là mình sử dụng cái màu mặc định là rồi xong rồi. Cái cây nào thì map lá nó vậy, nếu mà nó đẹp thì nó đẹp sẵn, còn không thì thôi. Bạn thấy khi mà bạn làm ra xong, bạn thấy cái cây mà nó không có đẹp, màu không đẹp lắm thì bạn sẽ sử dụng cái cây khác cũng được, tùy bạn nếu bạn rảnh. Rồi cho nên mình nói là cái màu của lá cây này hay là màu của hoa mình đều có thể can thiệp được. Một là bạn chỉnh cái màu map bằng Photoshop, hai là bạn dùng cái công cụ chỉnh màu, pha màu ở trong cái chỗ Aperture này, đều được hết. Bạn nào có thời gian, bạn nào muốn làm thì cứ chủ động làm, không có gì cả. Còn bạn nào không thích thì cứ sử dụng cái mặc định. Còn pha màu, chỉnh màu như thế nào thì những cái màu, cái video hướng dẫn vật liệu mình nói rất là kỹ rồi, các bạn cứ vậy mà làm theo thôi. Muốn nó đậm hơn, muốn nó nhạt hơn, hoặc là muốn nó pha màu khác đều được, y chang những cái vật liệu mà mình đã hướng dẫn khác. Rồi cái thứ hai là cái bum, lót cho nó cái map bum, chuyển nó về 100 là được rồi. Cây nhìn ở xa mình thấy đa phần mình giữ mặc định 100 thôi. Cái này cũng vậy, lá thường mình cứ cho nó 50, cho nó bóng xíu rồi xong. Quan trọng nhất là cái này phải chọn đúng cho nó cái map opacity là rồi xong. Rồi tới cái phần mà cái chỗ mà cái cành hoa này, mình chọn cái nó đúng cái map này rồi xong. Cái này chọn đúng cái map này rồi xong. Rồi còn cái phần mà cái độ bóng của nó mình cho nó 70 thôi là được rồi. Cây nhìn ở xa mà. Còn cái phần thân cây này thì nó không có xuyên sáng, cho nên nó không có cái phần cái map opacity này. Vậy là xong rồi. Đơn giản vậy. Bạn nhắc lại số 2. Thân cây cũng vậy. Thân cây thì bạn thân những cây lớn thì bạn cũng lót cái map normal vào, bạn để cho nó mặc định 100 là được rồi. Còn cái phần phản xạ của thân cây cũng vậy, bạn để 70 hoặc là 75 là được rồi. Chứ cũng có những cây mà cái thân nó bóng, nhưng mà mình nghĩ ở mức độ phần mềm diễn họa thì không có quan trọng, không có đi sâu tới mức như vậy đâu. Không ai mà đi soi mói từng cái lá cây, cái thân cây mà nó kỹ tới mức như vậy. Sau khi mà bạn lót lại cái đường dẫn của những cái lá xong tiếp theo là gì? Bạn nhớ nha, bạn nhớ là lá cây là chọn đúng cái vật liệu của nó nha. Hoa không chọn đúng cái vật liệu của nó nha. Đa phần các bạn quên chỗ này nè. Nếu bạn quên cái này thì khi mà bạn tạo xong rồi đó, bạn sử dụng thì khi mà ánh sáng nó lọt, nó xuyên qua thì nó sẽ không có hiện được cái tính chất xuyên sáng. Cho nên bạn cực kỳ lưu ý kiểm tra khi mà bạn chọn đúng cái vật liệu thì nó sẽ hiện cái lá này. Rồi ok, sau khi bạn làm xong xuôi này, mình sẽ chụp cái ảnh để mà review lại. Nhấn vào cái công cụ này, nút này, bạn đợi xíu. Rồi nó chụp xong cái ảnh rồi. Cái ảnh này là cái ảnh nó sẽ hiển thị ở đây này, hiển thị đây nè. Thì bạn có thể xoay, bạn nhấp vào này bạn xoay cũng được. Bạn xoay nó rồi bạn chụp ảnh cũng được, tùy bạn. Nhưng mà mình thường là cứ đưa nó về cái con số 2, nó nhìn trước nhìn tối là rồi xong, chụp cho nó bức ảnh. Rồi những cái này bỏ qua luôn các bạn, không cần quan tâm đâu. Bây giờ nè, mình phải cái này nó hiển thị ở cái file này. Nếu mà bạn để nguyên file này bạn hiển thị bên SketchUp nó nặng. Cho nên tại sao mình cần dùng cái công cụ Pro-C của V-Ray mình xuất ra một cái file để hiển thị bên SketchUp nó nhẹ hơn. Thì cái mục này nó sẽ cho mình link cái file đó này, link cái file đó.
Rồi bây giờ mình Mask này, FPX này, 135 này nè. Bạn inbox cái file này nha, cái file bạn xuất proxy của V-Ray á, bạn xuất ra này. Nó ra cái file này, mình inbox nó vô cái mục ngay chỗ này nè. Bạn nắp vô cái khói này, bạn inbox cái file này vào đó, mình mở nó đi. Rồi bây giờ mình inbox nó vào rồi này, mình show nó lên, đợi xíu. Rồi ở đây thì do cái môi trường nó trắng á, cho nên mình nhìn mình thấy nó hơi mờ mờ thôi. Nhưng mà khi mình ok thì mình sử dụng thì mình sử dụng ở cái SketchUp á, thì thấy nó rõ nét à. Bạn nhớ bạn inbox vào này, sau đó là bạn show nó lên này nè. Nhớ là show nó lên nha. Rồi bạn chụp ảnh rồi nè, inbox cái file proxy xuất bằng V-Ray rồi nè, nhấp vô cái tích này rồi nè, nhấn lưu nè, rồi thoát nè, rồi nó thêm vào new này, nó thêm vào trong cái bộ sưu tập của bạn. Nó thêm vào trong cái bộ sưu tập của bạn rồi xong. Rồi sau khi mà bạn tạo xong rồi á, thì nó sẽ được inbox vào trong cái custom asset này. Nó có rồi đó. Khi bạn tạo xong á, nó có chữ new này. Thường những cái file mới nó sẽ có chữ new này. Bây giờ á, bạn muốn sử dụng mà làm như thế nào? Mình nhấp vào nó. Cái bảng này kệ nó đi các bạn, không cần quan tâm đâu. Bạn nhấp vào nó thì nó hiển thị cái dạng proxy này mình xuất bằng V-Ray đây này. Đó, bạn nhấp vào đây. Đó, bạn nhấp vào, nó hiển thị đó. Đơn giản vậy thôi. Khi mà nó hiển thị bên SketchUp á, thì nó hiển thị cái hình dạng như thế này. Cái dạng mà proxy á, mình dùng V-Ray á, mình xuất á. Đó, thì hiển thị thế này. Nhưng mà qua bên Enscape á, nó hiển thị cây như thế này. Đẹp mà, mình thấy ok đó. Vậy thôi. Đơn giản chỉ có vậy. Bạn nào làm á, thì cứ từng bước vậy làm. Nếu mà file nặng á, cứ dùng Transmute giảm lưới lại rồi xúc qua SketchUp. Tại vì những cái cây cỏ thì nó nhẹ, nhưng mà những cái cây bụi lớn hay những cây cao thân cao rất là nặng. Triệu rưỡi poly rất là nhiều, rất là nặng. Cho nên các bạn dùng Transmute, bạn giảm lưới đi, nhưng mà đừng có giảm quá nhiều. Bạn giảm tới đâu á, bạn có thể xem nó hiển thị bên Transmute á, bạn thấy được. Đừng có giảm quá nhiều cây của bạn cận cảnh á, nhìn nó không có đẹp. Cho nên lưu ý cái chỗ đấy. Rồi, vậy là buổi hướng dẫn làm cái cây custom asset trong Enscape nó chỉ có như vậy thôi. Đơn giản vậy. Bạn nào mà có thời gian á, thì cứ chịu khó mua cho mình mấy cái bộ Pyramus về, tìm những cái cây nào mà đẹp á, mình cảm thấy đẹp á, hợp với cái gu của mình á, thì mình làm là custom asset để mình sử dụng cho lâu dài. Cái file mà có thời gian thì bạn làm, có thời gian thì bạn mua cũng được, tùy. Nhưng mà nên sử dụng những cái cây custom asset để công trình ngoại thất của mình nhìn nó đẹp, nó chân thật hơn. Rồi buổi hướng dẫn làm cây trong bộ sưu tập custom asset của Enscape đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem theo dõi video. Rồi chào tạm biệt các bạn, nhớ đăng ký kênh để ủng hộ mình.